Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Học Vlog và mình là Văn Học Lazada. Và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục trải nghiệm một em chuột M238 Marvel của Logitech nữa. Nhưng mà ở này sẽ là phiên bản Spider-Man người nhện nha các bạn. Rồi lần trước mình có một video thử nghiệm em M238 này. Đây là hai cái mã cùng một loại nha anh em. 238 này, 238. Nhưng mà cái version này là cái version mới hơn, đó là M238 Captain Marvel. Còn cái em Spider-Man này thì version từ 2018 rồi. Hai cái này thì đều là cái thuộc bộ là Marvel Collection của Logitech. Có về 5 em chuột về team Marvel như là Captain America này, Iron Man, Spider-Man, Black Panther và cuối cùng là Captain Marvel. Đây là cái em này là ra đời đầu này, còn cái này ra đời trước. Lần trước mình có video thử nghiệm em này rồi, test rất là chi tiết luôn. Nhưng hôm nay mình sẽ thử xem là em Spider-Man này như thế nào nhá. Và thì cùng là họ nhà M238 này, thông số cái hay này nói chung là sẽ giống nhau hệt nên mình sẽ điểm qua nhanh thôi. Nhưng là con này thì nó sẽ sử dụng là trong vòng 10 m này, sử dụng tần số là 2,4 GHz và cái trọng lượng của nó là khoảng 75 g. Đó. Và cũng giống như là người anh em M238 Captain Marvel thì cái thông số của cái M238 Spider-Man này thì được copy lại y hệt luôn. Thực ra cái Captain Marvel nó lại phải là em gái của anh Spider-Man này. Cái mã này ra trước anh em ạ. Đầu tiên là Iron Man này, sau đấy Spider-Man là người nhện nha. Rồi, một chút tổng quan về bên ngoài thì mình có thể so sánh luôn hai mã chuột này thì nói chung là hộp cùng một loại luôn, chẳng khác gì. Có chăng thì màu sắc skin của cái Captain Marvel này sẽ khác này. Con này thì tông của chủ yếu là tông hồng, đỏ, giống kiểu màu áo của đại úy Marvel. Còn cái em Spider-Man này thì thân nó sẽ là màu đen. Có lẽ bạn nào thích kiểu tông đỏ đen thì mình nghĩ rằng em Spider-Man này nó cũng sẽ là một cái lựa chọn màu sắc cái gì đó hay hơn. Ở đây thì mình sẽ so sánh luôn cho anh em này. Nói chung là mỗi em sẽ đẹp một vẻ. Cái này thì màu đỏ, cái này sẽ phù hợp với các bạn nữ nhiều hơn. Còn em này thì đỏ đen thì có lẽ sẽ phù hợp với các bạn nam. Như vậy cái cặp này thì có thể nó là một cái cặp chuột cũng tình nhân khá là hay ho. Rồi bây giờ mình sẽ bung thử cho anh em xem thử cái em Spider-Man này xem có gì khác bọt không nha. Rồi một chút thông tin là nếu các bạn xem giá của em M238 này trên site của Logitech thì em này ở trên website đang được bán giá là 499.000 đồng. Nhưng mà nếu các bạn mua sản phẩm ở trên Lazada thì chỉ có là 274.000 đồng thôi. Chi tiết về sản phẩm cũng như là link mua thì mình sẽ để ở bên dưới video. Nếu anh em nào quan tâm về em chuột này có thể bấm vào để xem hoặc là có thể đặt mua nhé. Đây là một trong những cái mã chuột mình thấy rằng được rất nhiều bạn ở trên Lazada đánh giá rất là cao luôn, lượt vote sao cực kỳ lớn luôn. Rồi và không tung lưới tuyên nữa, chúng ta sẽ mở ra xem nào. Rồi, đây chính là em Spider-Man người nhện. Cái này thì người ta cũng bóc rồi, chứ mình có làm video mở hộp về cái chương. Thực ra hai em này không phải là mình mua mà là mình được Logitech tặng và Lazada tặng vào cái đợt mà sinh nhật tháng 3, tận 2 em cơ. Con này chắc là mình sẽ làm giveaway hoặc donate cho ai đó. Rồi đây chính là em Spider-Man. Anh em có thể thấy rằng mình rất thích em này hơn cái em Captain Marvel anh ạ. Tại vì nó có tông đen nhìn nó huyền bí và cho nó gaming nhiều hơn. Đó, cái chi tiết skin nó làm rất là sắc sảo luôn. Anh em có thể thấy này, cái mắt nhện nhìn rất là đẹp luôn. Cái này nhìn đẹp hơn cái Captain Marvel này. Cái này mình thấy hợp cho nữ hơn. Cái này nó hiện lên hai cái mắt này nhìn như kiểu ông người nhện thật luôn đấy ạ. Cái này nếu mà để mặt Iron Man cũng đẹp. Còn cái Captain Marvel này nó cái logo của nó nhìn không thích lắm. Cái này đẹp hơn. Đó, một tông màu đen. Đó, và cái nút cuộn thì cũng là màu đen. Đó. Chuột này thì không có phím gắn lập trình, nó chỉ có 3 phím thôi, trái, phải và nút cuộn. Đây là có thể nói rằng đây là cái chuột đơn giản nhất trong tất cả các loại chuột. Và đây là chuột không dây nha anh em. Rồi. Mà đằng sau thì chúng ta sẽ có nhãn của nó là mã 238 và thuộc là bộ Collection Marvel. Đây là series của nó, anh em giữ lại để trong trường hợp chúng ta bảo hành nhá, tránh làm mờ cái này. Cái sản phẩm này thì lại không phải của Vĩnh Xuân. Lần trước em này là của Vĩnh Xuân này. Còn cái em này thì là công ty khác mà đều của Logitech thôi. Công ty là công ty Quốc Việt nhập khẩu. Đều là chính hãng của Logitech, bảo hành tại Logitech Việt Nam mà. Rồi, đây, logo của Logitech được khắc khá là sắc nét luôn anh ạ. Hàng xịn chính hãng mà.
Nó không như là cái chuột rẻ tiền trên thị trường đâu. Cái này là làm cái logo nó rất là đẹp luôn. Cái này do mình trước mình có mở hộp mình thử nên nó bám mồ hôi, nhìn cũng khá là hơi ghê. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở ra này. Và đi kèm mỗi em chuột này chúng ta sẽ có một combo là chúng ta sẽ được tặng kèm một viên pin alkaline, một connector. Đó, lưu ý là connector này của cái nào thì dùng cho cái đấy nhá. Đó, mất connector là rất là khó đây anh em ạ. Đó, mất connector còn như mua mới luôn. Và đi kèm chúng ta sẽ có một viên alkaline này có thể sử dụng đến là 12 tháng. Rồi mình sẽ rút cái này ra và bóc cái siêu pin. Rồi cái này em sử dụng anh em phải tháo đây ra nhá. Đó, đó. Rồi chúng ta chỉ cần. Và cái đặc điểm lần trước khi mình test M238 Custom Marvel này thì chúng ta chỉ cần cắm connector, chúng ta dừng luôn, không phải cài đặt cái driver gì cả, cắm vào nhận luôn, Full and Play luôn. Rồi em nay thì mình cũng sẽ giống như là M238 Custom Marvel, mình sẽ thực hiện 3 bài test. Chúng ta sẽ test với các tác dụng văn phòng cơ bản, một số cái tác dụng lướt web xem phim, và cái thứ ba là test gaming. Chúng ta sẽ chơi thử game truy kích nhá, để xem cái chuột này nó có dùng một thời gian thì có bị nóng trơn trượt hay là cái tượng treo đời gì không. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ đầu tiên cắm thử connector này. Cái connector của nó cũng sắc sảo nét phết các bạn ạ, có cả series các thứ này. Nói chung hàng của Logitech xịn sò thì không có gì phải chê đâu. Rồi các bạn cắm vào. Phải nhớ bật thêm cái on ở đây nữa này. Rồi như vậy cắm vào nhận được luôn anh em ạ. Phao luôn đi vai. Cái máy này là trước thì mình có cắm con M238 Custom Marvel này. Con này cũng nhanh phé phé luôn, cắm vào nhận luôn. Rồi mình sẽ thử một số tác dụng cơ bản như là chuột trái chuột phải này. Rồi được luôn. Rồi chúng ta sẽ mở một tác vụ văn phòng là Office. Thử kéo cuộn thả di chuột. Đây mình sẽ thử cái nút Scroll cho anh em nha. Đây là chế độ tự động cuộn, khá là mượt mà luôn. Chúng ta sẽ trượt lên xem nào. Ồ, khá là tốt anh em ạ. Đó, ngon lành. Rồi thử thao tác chuột trái chuột phải xem nào. Cảm nhận đầu tiên khi mình vẩy này thì khá là ngon, không có hiện tượng đơ điếc gì, ngon lắm. Mình sẽ thử thêm một số ứng dụng web, chúng ta thử xem là tính năng cuộn như thế nào. Đây, mình có mở luôn cái mã M238 đây. Con này đang bán với giá là 280.000 đồng cơ. Cao hơn con Captain Marvel một chút. Con Captain Marvel đây, có xem giá thì là 274.000 anh em ạ. Link chi tiết về sản phẩm này thì mình cũng sẽ để ở dưới video nhé. Như vậy con Spider-Man này đắt hơn. Đây, nó có đến 5 mã màu cho anh em có thể lựa chọn nhé. Iron Man, Captain Marvel, Spider-Man chính là cái em ở giữa này. Và đây là em Black Panther báo đen này. Còn đây cái em Captain Marvel thì mới ra, mình có làm video đánh giá trên tay rồi. Rồi và test game thì giống như mọi lần thôi, mình sẽ sử dụng với game bắn súng. Tại vì game bắn súng là chúng ta sẽ phải sử dụng thao tác lắc vẩy chuột khá là nhiều. Và cũng thời gian sử dụng chuột nó khá là lâu. Máy test game nó sẽ rơi khoảng 10 phút. Mình sẽ chơi thử một cái map đấu đội xem như thế nào. Test luôn. Ôi trời ơi, luôn mạng đầu tiên rồi. Bắn xuyên kinh vậy. Bọc thế. Bình tĩnh là bạn đã. Nó hack thì sao không ạ? Tụi nó bay kinh ấy. Quân mình. Lát không ạ? Như vậy là bị lát. Chắc tôi bắn trái trúng cái gì.
Ngon. Chẳng có lát thôi không ạ. Chẳng có lát thôi. Ui giời ơi. Chẳng có lát thôi. Sao bọn này nó bay kinh vậy? Lát không ạ? Tại tôi dùng wifi. Lát như kiểu hack vậy. Như kiểu hack rồi không? Lát quá. Ơ, các bạn cũng chết à? Ôi giời ơi. Ôi trời ơi. I don't know. Nói chung là cứ đi theo chúng nó đông không ạ? Cứ đi theo chúng nó đông là mình ăn được bạn. Chung là chơi cũng được nhưng mà hơi lát lại đầu chút. Ôi giời ơi. Team em ngon hết các bạn. Đầu thì tôi bắn kinh chưa? Tôi phát triển tạo quá. Tôi nhớ ngày xưa bắn đột kích tôi tàn bắn táp 4 viên một này cứ 1, 2, 3, 4. Ôi dồi hết đạn. Rồi. Như vậy thì chúng ta có dịp test nhanh với chuột 238 phiên bản Spider-Man. Cảm nhận là khá là ngon đấy chứ. Khá là ngon anh em ạ. Chơi cũng cảm giác mình không bị nóng nước gì. Rất là làm tay mát lạnh luôn này. Vẩy viết ngon. Cả nhà mình thấy mình có khi bắn còn ngon hơn em các chuột Marvel này. Còn dùng cùng một mã luôn. Đó, ok. Rồi, như vậy ngày hôm nay thì chúng ta đã trải nghiệm em chuột M238 skin là Spider-Man. Nói chung là dòng họ nhà M238 này thì nó cũng có những cái điểm mạnh như là chuột thì cực kỳ tối giản, đơn giản luôn, nó chỉ có 3 nút bấm này. Nhưng mà cái cảm giác cầm nó rất là đàm tay, rất là chắc tay luôn. Và dùng các bạn chơi game một thời gian thì sẽ thấy không bị nó hiện tượng là ra mồ hôi hay là nó bị nóng chuột hay là đơ lát gì cả. Có chăng là đơ mát là do mạng thôi, đừng truyền thôi. Và có 3 tác vụ như là vùng văn phòng, dùng lướt web bình thường và chơi game thì mình đánh giá là M238 một trong những con chuột khá là ngon. Rất là ngon luôn, chứ không phải khá là ngon luôn. Và anh em nghĩ sao về chuột M238 này thì có thể lại phần bình luận bên dưới video và link chi tiết sản phẩm thì trong phần mô tả. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa các bạn nhớ like, sub lại của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có review các cái sản phẩm và các trải nghiệm khác nha. Ok, xin chào các bạn.